Chuyện ma xe khách Phương Trang gặp ma tại nghĩa địa ven đường. Trời về khuya, chiếc xe khách Phương Trang tuyến Cà Mau, thành phố Hồ Chí Minh chậm chậm lăn bánh qua đoạn đường vắng. Bên ngoài cửa kính, những dãy cây cao khẳng khiu, bóng đen trải dài trên mặt đường. Trên xe, vài hành khách đã ngủ gật, chỉ còn ánh đèn vàng leo lét hắt lên gương mặt lơ đãng của tài xế. Ngồi ghế số 17, Quang dựa đầu vào cửa kính, đôi mắt lơ đễnh nhìn ra ngoài. Anh vốn không tin chuyện ma quỷ, nhưng lần nào đi ngang nghĩa địa ven quốc lộ 1A cũng thấy gai người. Những nấm mộ cũ, bia đá rêu phong, lẫn lộn giữa cỏ dại, thỉnh thoảng lại có bó nhang đỏ lập lòe trong đêm tối. Cạnh Quang, Mai khẽ kéo áo khoác, rùng mình. Cô là sinh viên, về quê thăm nhà rồi trở lại Sài Gòn. Nãy giờ không ngủ được, cứ có cảm giác gì đó khó chịu, như có ai nhìn chằm chằm từ phía sau. Chiếc xe chợt xóc mạnh khi chạy qua đoạn đường xấu. Từ ghế sau, một giọng đàn ông rủ rỉ. Khu này hồi trước tai nạn nhiều lắm, xe lật, người chết ngay tại chỗ. Một bà cô lớn tuổi phía trước cau mày. Chú đừng nói bậy, khuya khoắt còn nhắc chuyện xui. Người đàn ông kia cười cười, nhưng Quang lại để ý thấy gương mặt hắn lạ lắm. Môi tái, mắt trũng sâu, giọng nói lành lạnh. Phía trước, bác Tài vẫn tập trung lái. Đoạn đường này không đèn đường, chỉ có ánh sáng từ xe hắt xuống mặt nhựa. Cây cối hai bên lặng thinh, không một cơn gió thổi qua. Mai bỗng kéo nhẹ tay Quang. Cô thì thầm, anh có thấy người đàn ông hồi nãy không? Quang chau mày, thấy gì? Mai nuốt khan, giọng hơi run. Nãy giờ, em nhớ rõ ràng không ai lên xe ở trạm gần nghĩa địa cả. Mà sao có người ngồi ghế sau? Không khí bỗng trở nên nặng nề. Quang từ từ quay đầu lại. Hàng ghế phía sau trống trơn, không một ai. Quang cố giữ bình tĩnh, nhưng cổ họng khô khốc. Anh chắc chắn vừa nghe giọng nói của người đàn ông ấy, thấy hắn ngồi ngay sau lưng. Mai cũng hoảng loạn, tay bấu chặt vào vạt áo. Bên ngoài cửa sổ, bóng cây lao xao trong đêm tối, nhưng không một cơn gió nào thổi qua. Không gian bỗng trở nên ngột ngạt như có gì đó đè nén. Chiếc xe khách chậm chậm lăn bánh qua đoạn đường quanh co, một nghĩa địa khác lại hiện ra trong màn đêm. Những bia mộ cũ kỹ, ánh nhang đỏ lập lòe. Trong khoảnh khắc, Quang thấy thấp thoáng bóng dáng ai đó đứng bên vệ đường, đầu cúi thấp, mái tóc dài phủ xuống che kín khuôn mặt. Anh chớp mắt, hình ảnh ấy vụt biến mất, chỉ còn lại khoảng không tối đen. Phía trên, tài xế khẽ nhíu mày, hai tay bám chặt vô lăng. Mồ hôi dịn trên trán, dù điều hòa trong xe vẫn chạy. Anh ta liếc nhanh vào gương chiếu hậu rồi vội ngoảnh đi, sắc mặt tái mét. Chợt, chiếc xe giật mạnh như cán qua vật gì đó. Tiếng rầm nặng nề vang lên từ gầm xe làm cả hành khách giật mình. Một người đàn ông ngồi gần tài xế hỏi lớn, đụng gì à? Tài xế không trả lời, chỉ siết chặt tay lái, mắt nhìn thẳng vào con đường phía trước. Mồ hôi túa ra trên thái dương, anh ta run rẩy thầm thì, không có gì đâu. Nhưng rõ ràng có thứ gì đó dưới bánh xe, không ai dám lên tiếng, không gian ngột ngạt đến khó thở. Mai thì thầm với Quang, giọng cô nhỏ đến mức gần như tan vào không khí. Anh nhìn đi, có dấu chân trên sàn xe. Quang cúi xuống. Trên sàn xe, từ dãy ghế cuối, một vệt nước dài kéo ra phía trước. Giữa ánh đèn mờ nhạt, rõ ràng đó là những dấu chân ướt sũng, loang lổ như ai đó vừa lội qua nước bẩn. Nhưng kỳ lạ thay, vệt nước không dẫn ra cửa xe, mà cứ thế, biến mất ngay giữa lối đi. Tài xế đạp ga mạnh hơn, chiếc xe khách lao đi vun vút, bỏ lại nghĩa địa mờ mịt trong bóng đêm. Không ai dám nói gì, chỉ có tiếng máy lạnh rì rầm và tiếng động cơ gầm nhẹ trên con đường vắng. Quang nắm chặt tay Mai, lòng bàn tay lạnh toát. Vệt nước trên sàn xe vẫn còn đó, những dấu chân đứt đoạn như thể ai đó vừa bước đi, nhưng không hề mở cửa ra vào. Bác Tài nhìn vào gương chiếu hậu một lần nữa, rồi bất ngờ giật phắt người. Mắt anh trợn trừng, mồ hôi túa ra ướt cả cổ áo. Cả xe rung lắc mạnh khi anh vô thức bẻ tay lái. Vài hành khách hét lên, có người bám chặt vào thành ghế. Một người đàn ông phía trước la lớn, lái xe kiểu gì vậy? Nhưng tài xế không trả lời. Miệng anh run rẩy, hai bàn tay siết chặt vô lăng đến trắng bệch. Ánh đèn mờ nhạt phản chiếu qua gương chiếu hậu và Quang chợt hiểu ra điều khiến bác Tài hoảng sợ. Ở dãy ghế cuối cùng, ngay tại nơi vừa xuất hiện dấu chân ướt, có một người đang ngồi đó. Quang quay đầu lại thật nhanh. Hàng ghế trống trơn, không một bóng người. Nhưng khi anh nhìn vào gương chiếu hậu, cái bóng ấy vẫn ngồi yên, đầu hơi nghiêng sang một bên, mái tóc rũ xuống, những ngón tay tái nhợt đặt hờ trên thành ghế. Cái bóng ấy không phản chiếu lại thực tại, như thể chỉ tồn tại trong gương. Mai bấu chặt lấy tay Quang. Móng tay cô ghim sâu vào da thịt anh.
nhưng Quang không thấy đau. Anh chỉ cảm thấy một luồng hơi lạnh đang len lỏi khắp cơ thể. Không khí trên xe dường như đặc quánh, nặng nề đến mức khó thở. Bỗng nhiên, đèn trong xe vụt tắt. Cả khoang xe chìm vào bóng tối. Tiếng la hoảng vang lên từ nhiều phía, có người bật khóc. Trong khoảnh khắc hỗn loạn đó, Quang nghe thấy một âm thanh khe khẽ, lành lạnh ngay sát tai mình. Một giọng nói khàn khàn, chậm rãi cất lên từ khoảng không phía sau. Chà, tao. Tiếng thì thầm vang lên ngay sau lưng, kéo dài, lạnh buốt đến tủy sống. Quang đông cứng người, sống lưng lạnh toát. Mai run rẩy bám chặt lấy cánh tay anh, môi mấp máy nhưng không phát ra lời nào. Xung quanh, hành khách nháo nhào, có người mò mẫm điện thoại soi sáng, nhưng ánh đèn yếu ớt không đủ xua đi bóng tối đang bao trùm khắp xe. Tài xế thở gấp, tay run run bật công tắc đèn nhưng vô ích. Màn đêm đặc quánh nuốt chửng mọi thứ. Ngoài cửa sổ, con đường quốc lộ vẫn kéo dài hun hút, không một ánh đèn đường, không một bóng xe cộ. Dường như cả thế giới đã bị bỏ lại phía sau. Quang cố nuốt nước bọt, đầu óc quay cuồng. Giọng nói kia không vang lên từ một người bình thường. Nó có gì đó méo mó, nghẹn nghẹn, như thể bị bóp nghẹt bởi một bàn tay vô hình. Anh liếc nhìn Mai, mắt cô mở to đầy hoảng loạn. Và rồi, trong bóng tối, họ nghe thấy nó. Tiếng bước chân, chậm rãi, ướt nhẹp, lê từng nhịp nặng nề dọc theo lối đi giữa xe. Quang siết chặt tay Mai, cố gắng nhìn về phía sau, nhưng bóng tối đặc quánh, không thể thấy gì. Những hành khách khác cũng im bặt, dường như ai cũng nghe rõ âm thanh quái dị đó. Một mùi tanh hôi bốc lên nồng nặc, như xác chết lâu ngày bị ngâm nước. Từ đâu đó, tiếng trẻ con bật khóc nức nở, rồi một giọng thì thào khác vang lên, gần hơn, sát bên tai Quang hơn. Trả lại, cho tao. Bất chợt, một bàn tay lạnh toát chạm vào vai anh. Quang giật bắn người, bật dậy nhưng không kịp phản ứng. Một luồng gió lạnh buốt lướt qua gáy, rồi một tiếng cạch vang lên. Đèn trong xe vụt sáng, không còn tiếng bước chân, không còn giọng nói thì thào, không có bất cứ ai đứng sau lưng anh. Nhưng ngay trên sàn xe, cạnh ghế số 17, một vũng nước lớn loang lổ, chảy dài thành những dòng chữ nguệch ngoạc. Quang nhìn chằm chằm, tim đập dữ dội, những ký tự lạnh lẽo dần hiện rõ trước mắt anh. Chết cùng tao. Quang cảm giác máu trong người như đông cứng lại. Những chữ nước loang lổ trên sàn xe dần nhòe đi, nhưng hình ảnh đó đã khắc sâu vào trí óc anh. Mai nắm chặt tay Quang, hơi thở cô đứt quãng, lạnh buốt. Những hành khách khác vẫn còn bàng hoàng sau sự cố vừa rồi, nhưng không ai dám lên tiếng. Không khí trong xe đặc quánh, nặng nề đến nghẹt thở. Bác Tài lặng lẽ nhìn vào gương chiếu hậu, rồi siết chặt vô lăng. Ánh mắt anh hoảng hốt tột độ, mặt tái nhợt không còn giọt máu. Chiếc xe bỗng chao đảo như vừa tránh vật gì đó trên đường. Một hành khách hét lên, bám vội vào thành ghế. Bác Tài, có chuyện gì vậy? Không ai trả lời. Quang quay sang nhìn về phía trước, tim như ngừng đập. Ngay giữa lòng đường, ngay trước đầu xe, một người phụ nữ đang đứng đó. Bộ quần áo cô ta sũng nước, mái tóc dài bết lại phủ kín khuôn mặt. Đôi tay trắng bệch buông thõng, ngón tay run rẩy vươn ra như muốn bám lấy thứ gì đó. Bác Tài xoay mạnh vô lăng, chiếc xe rít lên suýt trượt khỏi mặt đường. Đám hành khách la hét hoảng loạn, nhưng khi xe dừng lại, trên đường không có ai cả. Mai run rẩy nắm chặt lấy cánh tay Quang. Anh có thấy không? Quang không đáp. Tim anh đập dồn dập, mắt vẫn dán chặt vào khoảng đường phía trước. Rõ ràng lúc nãy người phụ nữ ấy đứng ngay đó. Nhưng giờ, hoàn toàn trống trơn. Tài xế rít lên, giọng căng thẳng tột độ. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Từ phía sau xe, một tiếng cười nhỏ vang lên. Rất khẽ, nhưng ai cũng nghe thấy. Tiếng cười the thé, méo mó, vỡ vụn như tiếng nước chảy ngược. Quang quay phát lại. Ở hàng ghế cuối, nơi từng trống không suốt chặng đường, giờ có một người đang ngồi đó. Một người ướt sũng, đôi mắt trắng dã không tròng, đang nhìn chằm chằm về phía anh. Không khí trong xe đặc quánh, nặng nề như có thứ gì đó vô hình đang đè nén lên tất cả. Người ngồi cuối xe, không ai biết hắn ta lên từ lúc nào. Áo quần ướt sũng, nước nhỏ xuống sàn thành từng giọt đen kịt, đôi mắt trắng dã vô hồn, chỉ có một vệt đỏ tươi như máu rỉ ra từ khóe miệng. Quang không thể rời mắt, lồng ngực căng chặt như có bàn tay siết lấy. Cả xe im phăng phắc, đến mức có thể nghe thấy tiếng tim đập dồn dập trong lồng ngực từng người. Bác Tài chớp mắt liên tục, tay run run nắm lấy vô lăng, giọng nói nghẹn lại nơi cổ họng. Ai ngồi đó? Không ai trả lời. Người đàn ông ở hàng ghế cuối vẫn ngồi yên, không động đậy, chỉ có vũng nước dưới chân hắn lan dần, ngấm vào thảm xe loang lổ như bùn đất nghĩa trang. Mai cứng đờ người, bấu chặt lấy tay Quang.
Anh, nó nhìn kìa. Người ngồi cuối xe từ từ nghiêng đầu, cổ hắn vặn sang một góc bất thường như thể xương đã gãy từ lâu. Miệng khẽ mở ra, âm thanh khàn đặc rỉ qua từng kẽ răng. Trả lại. Đèn trong xe nhấp nháy dữ dội. Tiếng điện xẹt qua loa phát thanh làm ai cũng rùng mình. Rồi bỗng nhiên, tất cả đèn vụt tắt, cả xe chìm trong bóng tối. Hơi lạnh ùa tới, một mùi tanh nồng bốc lên nồng nặc. Trong bóng tối, có tiếng sột soạt khe khẽ như ai đó đang trườn bò dọc theo đi. Một hành khách thét lên, nhưng âm thanh ấy nhanh chóng bị nuốt chửng bởi một tiếng động khác. Tiếng rên rỉ, thổn thức, vang vọng từ mọi phía. Quang nín thở, cố mò mẫm tìm điện thoại, nhưng tay anh chạm phải thứ gì đó lạnh ngắt. Ngay bên cạnh, Mai nấc lên, giọng cô run rẩy tột độ. Có ai đang thở sau lưng em? Ngay lúc đó, đèn trong xe bật sáng trở lại. Mọi người quay phắt về hàng ghế cuối. Trống trơn, người đàn ông không còn ở đó. Chỉ có một vũng nước loang lổ kéo dài từ ghế cuối lên đến tận chỗ Quang. Không ai dám thở mạnh, không ai dám cử động. Vũng nước loang lổ trên sàn xe kéo dài đến tận chân Quang. Từng giọt đen ngòm nhỏ xuống thảm, bốc lên mùi tanh nồng. Tài xế siết chặt vô lăng, mắt nhìn chằm chằm vào gương chiếu hậu. Gương mặt anh trắng bệch như tờ giấy, môi run rẩy, mấp máy câu gì đó nhưng không phát ra tiếng. Mai nắm lấy tay Quang, móng tay cô ghim sâu vào da anh. Hơi thở cô gấp gáp, đứt quãng. Nó đâu rồi? Không ai trả lời. Một người phụ nữ phía trước bật khóc, lấy tay bịt miệng để không bật thành tiếng. Một ông chú trung niên lẩm bẩm khấn vái, mắt nhắm nghiền như cố xua đi thứ gì đó không thuộc về thế giới này. Chiếc xe vẫn chạy, nhưng tốc độ chậm hẳn lại. Bác Tài đưa tay quệt mồ hôi trán, giọng khàn đặc. Sắp đến trạm dừng rồi, cố chịu thêm một chút. Câu nói vừa dứt, đột nhiên rầm, cả xe rung lắc dữ dội. Một tiếng động mạnh như thể có vật gì đó vừa va vào thân xe. Một hành khách hét lên, ôm chặt lấy ghế. Quang bật dậy, mắt nhìn ra cửa sổ. Bên ngoài, sương mù dày đặc che phủ hai bên đường. Nhưng giữa lớp sương mờ ảo, anh thấy nó, một bóng người, đứng ngay vệ đường, chỉ cách xe vài mét. Bộ quần áo ướt sũng, mái tóc rũ rượi che kín gương mặt, bàn tay trắng bệch vươn ra. Bác Tài rít lên, giọng hoảng loạn. Nó bám theo, mà nó bám theo kìa. Rồi không đợi ai kịp phản ứng, anh đạp mạnh chân ga. Chiếc xe rùng lên, lao vút về phía trước. Nhưng ngay lúc đó, Mai thét lên, giọng cô xé toạc không gian. Anh ơi, chân nóc xe. Quang kinh hãi ngẩng lên. Tấm kính trần xe in hẳn một gương mặt nhợt nhạt, mắt trắng dã, miệng rỉ máu, áp sát vào tấm kính. Chiếc xe lao nhanh trên con đường vắng, bánh xe xé rách mặt đường, tạo nên những tiếng vang đinh tai. Nhưng sự yên lặng kỳ lạ vẫn bao trùm không gian, như thể những tiếng động ấy không thể làm vỡ đi sự nặng nề trong không khí. Bác Tài siết chặt vô lăng, đôi mắt đỏ ngầu, đầy hoảng sợ. Những hành khách vẫn im lặng, họ như không dám thở, như thể nếu cử động họ sẽ bị thứ gì đó trong bóng tối chộp lấy. Quang nắm chặt tay Mai, lòng ngực anh đập thình thịch. Từ khoảnh khắc nhìn thấy gương mặt đó trên kính, một cảm giác sợ hãi lan rộng khắp cơ thể anh. Anh quay sang nhìn Mai, nhưng cô không nhìn lại anh. Ánh mắt cô đờ đẫn, nhìn xuyên qua lớp kính cửa sổ, như thể đang nhìn vào một thế giới khác. Tiếng thở của cô đều đặn, nhưng không khí xung quanh như ngày càng ngột ngạt. Quang cảm thấy đầu óc mình bắt đầu quay cuồng, những hình ảnh mờ ảo bắt đầu nhảy múa trước mắt anh. Những bóng đen vặn vẹo, những hình hài kỳ quái ẩn hiện trong màn sương mù dày đặc bên ngoài. Một cảm giác không thể giải thích được, như thể có ai đó đang quan sát họ từ bóng tối. Và rồi, đúng lúc đó, xe đột ngột dừng lại. Mọi thứ xung quanh như ngừng lại, chỉ có tiếng động cơ vẫn rít lên, nỗi sợ hãi như con sóng vỡ vụn trong tâm trí từng người. Quang nhìn về phía trước, và một cảnh tượng khủng khiếp hiện ra ngay trước mắt. Cách xe chỉ vài mét là một nghĩa địa nhỏ, những bia mộ nghiêng ngả trong đêm tối, những bóng cây khô héo vươn cao, tạo nên một khung cảnh hoang tàn như bước ra từ cơn ác mộng. Một bóng người thấp thoáng phía sau hàng mộ. Quang nhìn chăm chú, mắt anh không thể rời khỏi hình dáng đó. Bóng người ấy như di chuyển chậm rãi, không phát ra tiếng động. Khi anh chớp mắt, bóng hình ấy đã ở ngay trước mặt xe, đứng chờ đợi, mắt trắng dã như những vệt ma quái. Quang không thể tin vào mắt mình. Lùi xe đi, Quang hét lên, giọng gấp gáp, nhưng chiếc xe vẫn đứng yên như bị ai đó giữ lại. Mai hoảng loạn, giọng cô như bị bóp nghẹt. Chúng ta không thể đi được, nó đang chờ. Đột nhiên, tiếng cười lại vang lên, khàn khàn, đứt quãng từ chính bóng đen ấy. Giọng cười ấy lạ lùng, méo mó, không phải là âm thanh của con người.
Quang cảm thấy một luồng hơi lạnh thấu xương, rồi bất ngờ, chiếc xe lại rung lắc mạnh mẽ. Mọi thứ trở nên mờ mịt. Trong phút chốc, xe như bị nhấc bổng lên không trung, xoay vòng rồi hạ xuống. Quang mở mắt, nhìn thấy bóng người ấy đã ngồi ngay cạnh anh, ngay trên ghế, với nụ cười nham nhở trên gương mặt đẫm máu. Cả chiếc xe như sắp nổ tung. Những hành khách la hét hoảng loạn, bám lấy nhau như thể hy vọng có thể cứu vớt sự sống trong lúc này. Quang không thể thở nổi, hơi thở anh nghẹn lại trong cổ họng. Cảnh tượng trước mặt quá ám ảnh, không thể lý giải được. Gương mặt trắng bệch, đầy máu của bóng người ấy vẫn lởn vởn trước mắt anh. Nụ cười nhăn nhở còn đọng lại trong tâm trí Quang như một vết thương không thể lành. Mái tóc ướt sũng của nó rũ xuống, che kín mặt, chỉ còn lại đôi mắt trắng dã, không tròng, như nhìn xuyên thấu mọi thứ. Quang không thể ngừng nhìn, không thể quay đi. Anh cảm giác như có một lực vô hình đang kéo anh vào sâu hơn trong ánh mắt ấy, như một cái hố đen không đáy. Mai ngồi thẳng người, khuôn mặt cô tái nhợt, môi khô cứng, đôi mắt nhìn chằm chằm vào khoảng không phía trước, không có vẻ gì là người còn tỉnh táo. Cô không còn nhận ra gì nữa, dường như đã bị bóng đen kia chi phối hoàn toàn. Từng cơn gió lạnh lẽo thổi vào xe qua khe cửa, kéo theo những âm thanh kỳ lạ như tiếng thở dài của một thế lực vô hình đang trỗi dậy từ lòng đất. Mùi tanh, mùi phân hủy càng lúc càng nồng, như thể những linh hồn bị giam cầm từ lâu trong nghĩa địa kia đang bắt đầu thức tỉnh. Quang muốn gọi Mai, nhưng cổ họng anh như bị thắt lại, không thể thốt ra lời. Mọi người trong xe đều bất động, như thể thời gian ngừng trôi. Cái bóng đó vẫn ở đó, ngay trước mặt, không hề di chuyển, nhưng cái cảm giác lạnh lẽo xung quanh ngày càng rõ rệt. Quang nghe thấy một âm thanh rất nhỏ, như tiếng gió thì thào qua kẽ cửa sổ. Tiếng ấy không phải của gió, mà là tiếng thì thầm của một ai đó. Những lời thì thầm không thể nghe rõ, nhưng lại kéo dài, như đang lôi kéo tâm hồn anh vào một nơi tối tăm, đầy ma quái. Và rồi, nó bắt đầu di chuyển. Một cách chậm rãi, từ từ, như thể mỗi bước đi của nó đều được tính toán kỹ lưỡng. Bước chân ấy phát ra những tiếng động quái dị, như thể xương cốt đang vặn vẹo. Như thể cơ thể đó không còn là cơ thể người nữa, mà là một thứ gì đó khác, một con quái vật mà con người không thể hình dung nổi. Khi bóng đen tiến đến gần Quang, anh cảm thấy có gì đó lạnh toát từ trên xuống dưới. Một bàn tay lạnh lẽo, không phải của con người, vươn ra, chạm nhẹ vào mặt anh. Một luồng khí lạnh bao trùm cơ thể anh, khiến anh không thể cử động. Đôi mắt anh dần mờ đi. Anh cảm nhận rõ ràng sự hiện diện của một thế lực mạnh mẽ, không thể thoát ra. Trả lại, cho ta. Câu nói đó lại vang lên, lần này rõ ràng và bén nhọn hơn, như thể xuyên thủng vào tâm trí Quang. Anh không thể hiểu nổi, nhưng cảm giác lạnh lẽo, tăm tối đó ngày càng xâm chiếm lấy cơ thể anh. Giống như bóng tối ấy không chỉ muốn giết chết anh, mà còn muốn nuốt chửng anh, làm anh biến mất hoàn toàn. Quang cố gắng mở mắt, nhưng chúng như bị một sức mạnh vô hình ép chặt. Cảm giác lạnh lẽo từ bàn tay ấy vẫn lan tỏa khắp cơ thể anh, làm anh không thể cử động. Đôi mắt của bóng đen kia vẫn dán chặt vào anh. Đôi mắt không tròng, chỉ còn lại một khoảng trắng vĩnh viễn. Cái miệng mím chặt lại, nhưng Quang có thể nghe thấy âm thanh khẽ khàng, như thể tiếng cười nín lặng từ phía trong. Mỗi tiếng cười đó đều mang theo sự ghê rợn, như một lời nguyền đang rình rập, chuẩn bị nuốt chửng tất cả. Mai bên cạnh anh vẫn không nhúc nhích. Cô vẫn ngồi đó, như một pho tượng, đôi mắt trống rỗng nhìn xuyên qua không gian. Quang không biết cô đang ở đâu trong đầu, nhưng anh cảm nhận rõ rằng cô đã hoàn toàn biến mất trong cái bóng đen ấy. Những hành khách còn lại cũng không có động tĩnh gì. Họ đều ngồi bất động, đôi mắt vô hồn như bị một sức mạnh kỳ lạ khống chế. Cả chiếc xe giờ như một căn phòng tăm tối, không có đường thoát. Tiếng động của những bánh xe trên mặt đường không còn, thay vào đó là những âm thanh kỳ quái vang lên từ phía ngoài. Tiếng bước chân lạo xạo, tiếng cành cây gãy vỡ, và rồi một tiếng thét chói tai từ phía sau xe khiến Quang giật mình. Anh quay đầu, nhưng tất cả những gì anh thấy là bóng tối dày đặc. Những bóng hình nhấp nhô xuất hiện và biến mất, như thể chúng không phải là thực. Quang rùng mình. Anh cảm giác mình đang lạc vào một thế giới không thể thoát ra, một thế giới mà mọi quy tắc về thời gian và không gian đã bị xé nát. Cánh cửa xe bỗng chốc bật mở. Một cơn gió lạnh buốt ùa vào, mang theo mùi hôi thối, tanh tưởi như xác chết thối rữa. Quang không kịp phản ứng thì một bóng người bước vào. Bóng người ấy mang một hình dáng kỳ quái, bộ quần áo tả tơi, mặt mũi biến dạng, đôi mắt rộng tuếch chỉ có một khoảng trắng.
Bước chân của nó vang lên trong không gian tĩnh lặng, mỗi bước đều nặng nề chậm rãi. Bóng người tiến đến gần Quang, nó cúi xuống nhìn thẳng vào mắt anh. Quang cảm nhận một sự ngạt thở đến nghẹt thở, như thể toàn bộ không khí trong xe đã bị hút ra ngoài. Một giọng nói khàn khàn cất lên, không phải từ miệng nó, mà như thể vọng ra từ chính không gian quanh Quang. Tìm thấy rồi. Cuối cùng cũng tìm thấy. Câu nói ấy đầy ám ảnh, như thể có gì đó đã chờ đợi từ lâu lắm, và bây giờ nó đã sẵn sàng hoàn thành lời nguyền. Quang mở miệng muốn kêu lên, nhưng không thể. Mọi âm thanh đều bị bóp nghẹt trong cổ họng. Cảm giác sợ hãi không thể diễn tả bằng lời xâm chiếm toàn bộ cơ thể anh. Anh cảm thấy như mình đang bị hút vào một cái hố đen sâu thẳm, không lối thoát. Cái bóng kia chỉ đứng yên, nhìn anh, nhưng trong ánh mắt của nó chứa đựng một sự hờ hững, một sự hoàn thành nhiệm vụ. Những ánh sáng yếu ớt từ đèn xe bỗng chốc trở nên nhạt nhòa, như thể chúng không đủ sức để chống lại bóng tối đang bao trùm lấy tất cả. Quang cảm thấy không khí trong xe đột ngột thay đổi. Cái bóng vẫn đứng đó, đôi mắt vô hồn cứ nhìn chằm chằm vào anh, như thể đang đọc thấu từng suy nghĩ, từng cảm giác trong tâm trí anh. Không gian bỗng trở nên nặng nề, ngột ngạt, những âm thanh nhỏ như tiếng thở của mọi người trong xe cũng trở nên gấp gáp, rối loạn. Quang cố gắng thở, nhưng không khí như bị hút ra khỏi phổi, khiến anh nghẹt thở. Anh cảm nhận rõ sự có mặt của một thế lực nào đó đang chi phối tất cả. Bàn tay anh lạnh toát, mồ hôi lạnh vã ra ướt đẫm trên trán. Tâm trí anh mơ hồ, không thể suy nghĩ rõ ràng, chỉ biết rằng một điều gì đó khủng khiếp sắp xảy đến. Mai bên cạnh anh bỗng dưng cử động, nhưng không phải theo cách bình thường. Cô quay mặt về phía Quang, đôi mắt cô vẫn trống rỗng, không một tia cảm xúc. Những ngón tay của cô co lại, nắm chặt tay anh, rồi dần dần siết lại, như thể muốn bóp nát tay anh. Quang đau đớn kêu lên, nhưng Mai vẫn giữ nguyên thái độ thờ ơ, không hề nhúc nhích. Những ngón tay lạnh như băng của cô siết lấy tay anh, khiến anh cảm nhận rõ ràng một sức mạnh ghê rợn, không phải của con người. Lúc này, không còn nghi ngờ gì nữa, Mai đã bị bóng đen ấy chiếm lấy. Quang cố gắng gỡ tay Mai ra, nhưng sự giằng co của cô ngày càng mạnh mẽ, như thể có một sự vật lạ đang điều khiển cô. Cả chiếc xe bắt đầu lắc lư mạnh, như thể bị một cơn bão vô hình kéo đi. Những hành khách bên trong không một ai nói một lời. Họ im lặng, mắt họ đờ đẫn, cơ thể họ bất động. Nhưng trong lòng Quang, anh có thể cảm nhận được nỗi sợ hãi đang len lỏi trong từng mạch máu. Cái bóng kia vẫn đứng đó không di chuyển, nhưng nó giống như một cái gai sắc nhọn đâm vào tâm trí anh, khiến anh không thể ngừng cảm nhận được sự tồn tại của nó. Anh muốn hét lên, nhưng cái miệng như bị chặn lại. Một thứ sức mạnh vô hình đang bám chặt vào cổ họng anh, khiến anh không thể thở nổi, không thể kêu cứu. Và rồi, một tiếng động khô khan vang lên, như tiếng của một vật nặng rơi xuống. Mọi thứ xung quanh bỗng dưng im bặt. Một cảm giác kỳ lạ lan tỏa trong không gian, như thể thời gian đã ngừng trôi, như thể mọi thứ đang bị đóng băng. Quang nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng chỉ thấy màn đêm mờ mịt, không một ánh sáng nào xuyên qua được lớp sương mù dày đặc. Bóng tối như nuốt chửng cả thế giới, và ở giữa tất cả, cái bóng kia vẫn đứng đó, nhìn Quang bằng đôi mắt trắng dã. Quang không thể chịu đựng thêm nữa. Anh quay lại nhìn Mai, nhưng rồi anh nhận ra một điều mà mình không dám tin vào mắt mình. Mai không còn là Mai nữa. Cô ta đã thay đổi, không phải là con người mà anh từng biết. Mái tóc dài của cô giờ đã rối bù, như những sợi dây thừng đen ngòm. Gương mặt cô biến dạng, mắt trắng toát, không còn chút biểu cảm nào. Nhưng đáng sợ nhất là nụ cười. Nó méo mó, không phải của con người, mà giống như nụ cười của một quái vật, một thứ không thể giải thích bằng lý trí. Mai từ từ quay lại nhìn Quang, và giọng cô vang lên, không phải là giọng nói của cô, mà là một âm thanh khác, lạnh lẽo, khô khốc. Anh không thể trốn thoát đâu. Cái bóng đó, nó đã chọn chúng ta. Quang không thể hiểu nổi. Anh lùi lại, cố gắng tìm lối thoát. Nhưng chiếc xe không di chuyển. Những bánh xe vẫn lăn đều, nhưng không gian bên ngoài lại hoàn toàn tĩnh lặng. Anh không thể thấy gì cả ngoài bóng tối. Đột nhiên, một tiếng cười vang lên từ sâu trong bóng tối. Âm thanh đó quen thuộc, nhưng lại lạnh lùng và đáng sợ. Cái bóng kia đã mở miệng, và giọng nó vang lên, không phải qua lời nói, mà qua một cảm giác thâm nhập vào tâm trí Quang. Cuối cùng, ta cũng tìm được các ngươi. Quang bắt đầu hiểu ra. Đó không phải là một con ma hay một linh hồn, mà là một thứ gì đó cổ xưa, tồn tại từ lâu trong lòng đất, bị chôn vùi trong những nghĩa địa không tên, và giờ nó đã thức tỉnh.
Nó không cần phải di chuyển, không cần phải làm gì cả, vì nó đã nắm bắt được mọi thứ trong tay. Mọi hành động, mọi suy nghĩ của Quang đều nằm trong tầm kiểm soát của nó. Lúc này, Mai bỗng dưng ngã xuống, tay cô buông thõng, nhưng đôi mắt vẫn mở to. Không chút biểu cảm. Cả chiếc xe dường như rung lên một lần nữa, nhưng không phải vì gió hay vì đường sóc. Một thứ lực lượng vô hình nào đó đang ép chặt vào không gian này. Quang cảm nhận được nó, sức mạnh lạnh lẽo và mạnh mẽ đó đang xâm chiếm cơ thể anh. Anh không thể thoát ra, không thể làm gì được. Anh không còn là chính mình nữa. Mọi thứ xung quanh như đang mờ đi, như thể anh đang chìm vào một vực thẳm đen tối không lối thoát. Cái bóng kia tiến lại gần, bước đi nhẹ nhàng, không một tiếng động. Quang không còn sức để chống cự. Ánh mắt của cái bóng dường như đang xuyên thấu vào tâm trí anh, làm mọi suy nghĩ, mọi cảm xúc đều tê liệt. Anh cảm nhận được bàn tay lạnh như băng của nó chạm vào vai mình. Và lúc đó, Quang biết rằng không có gì có thể cứu vãn được nữa. Tình huống lúc này đã vượt xa mọi sự tưởng tượng của Quang. Bóng đen đứng đó, không nhúc nhích, đôi mắt trống rỗng vẫn nhìn chằm chằm vào anh. Anh cảm nhận rõ rằng mình không còn kiểm soát được mọi thứ. Một sức mạnh vô hình đang chi phối từng suy nghĩ của anh, từng cử động của anh. Mọi âm thanh trong chiếc xe giờ như bị cắt đứt. Những tiếng thở gấp gáp của các hành khách, tiếng lách tách của những viên đá dưới bánh xe, tất cả đều im bặt, chỉ còn lại sự tĩnh lặng bao trùm. Quang cố gắng mở miệng nhưng không thể phát ra lời. Cảm giác nghẹt thở lại ập đến. Một áp lực vô hình đang dần dần làm anh kiệt sức. Mỗi giây trôi qua như một thử thách mà anh không thể vượt qua. Từ đầu đến cuối, anh đã thấy cái bóng ấy như một sự ám ảnh không thể thoát khỏi. Nó không chỉ có thể điều khiển cơ thể mà còn có thể làm tê liệt trí óc. Mai vẫn ngồi đó, im lặng như một bức tượng. Quang nhận thấy một sự thay đổi kỳ lạ trên gương mặt cô. Trước đó, cô luôn hiện diện với một nụ cười ngây ngô, nhưng giờ đây gương mặt cô cứng đờ và đôi mắt như vĩnh viễn mất đi sự sống. Quang chợt nhớ lại những câu chuyện ma quái mà anh đã từng nghe. Những câu chuyện về những linh hồn bị mắc kẹt giữa hai thế giới, những thực thể không thể tách rời khỏi cõi âm. Nhưng liệu có thể có chuyện gì đáng sợ hơn khi mà chính anh, một người sống, lại đang là đối tượng của một sự ám ảnh không thể lý giải? Mọi thứ bỗng nhiên trở nên mờ mịt. Những cơn gió lạnh lẽo mang theo một thứ mùi khó chịu từ đâu đó lướt qua cửa sổ. Không gian trong xe càng trở nên u ám hơn bao giờ hết. Mặt trời đã lặn từ lâu, nhưng giờ đây dường như trời không bao giờ sáng lại. Cái bóng đen đó vẫn đứng bất động, chỉ có đôi mắt là chuyển động, như thể đang kiểm tra từng hành động của anh. Lúc này, Quang cảm thấy những ngón tay của mình như bị đông cứng lại. Cơ thể anh không còn cảm giác như trước. Anh không thể giơ tay lên để đối mặt với cái bóng nữa. Mọi thứ như đang trôi dần vào cơn ác mộng. Đúng lúc đó, Quang thấy một sự chuyển động nhỏ. Một hành khách trong xe, người đàn ông đang ngồi phía sau anh, bỗng đứng dậy. Bước chân của anh ta rất nhẹ nhàng, nhưng lại có vẻ như được điều khiển bởi một sức mạnh khác. Quang không kịp nhận ra điều gì khi người đàn ông đó tiến về phía cái bóng. Anh ta không hề tỏ ra sợ hãi, mà lại như đang tìm kiếm một thứ gì đó trong bóng tối. Anh ta đang làm gì vậy? Quang nghĩ, và ngay lập tức, anh nhận ra có gì đó không đúng. Người đàn ông đi đến gần cái bóng, nhưng thay vì đứng lại, anh ta tiếp tục bước thêm một bước nữa, như thể muốn hòa mình vào cái bóng ấy. Cảnh tượng này thật kỳ lạ, như một cuộc giao tiếp giữa hai thế giới khác biệt. Chỉ một khoảnh khắc sau, người đàn ông biến mất. Như thể anh ta đã tan biến vào bóng tối. Chuyện gì vừa xảy ra? Cái bóng kia không hề di chuyển, nhưng người đàn ông đã như bị hút vào nó. Quang hoảng hốt. Tại sao anh ta không kêu cứu? Tại sao không có ai phản ứng? Quang không thể hiểu nổi, nhưng điều duy nhất anh cảm nhận lúc này là sự lạnh lẽo bao trùm lấy chiếc xe. Cái bóng kia bỗng nhiên bắt đầu chuyển động. Quang giật nảy mình khi nhận ra cái bóng không phải là một khối vô hình nữa, mà giờ đây nó đã có hình dạng rõ ràng. Không phải là một người, nhưng lại mang hình dáng của một con quái vật, với những đường nét méo mó, những cánh tay dài ngoằng như những nhánh cây. Cái bóng đó tiến lại gần, và Quang cảm thấy sức nặng của từng bước chân nó. Những bước đi ấy vang lên thật khủng khiếp, như tiếng của những chiếc xích sắt kéo lê trên mặt đất. Chạy đi. Một giọng nói khàn đặc cất lên trong đầu Quang, nhưng không phải từ miệng ai cả, mà từ chính cái bóng đó. Quang không thể hiểu nổi.
Liệu có phải đây là một lời cảnh báo hay chỉ là một sự đe dọa? Đột nhiên, Quang nhận ra một điều khủng khiếp. Mọi người trong xe không ai có vẻ như còn giữ được ý thức tỉnh táo. Họ đang bị điều khiển. Họ không còn là chính họ nữa. Mai, cô bạn gái anh cũng vậy. Cô đã không còn là Mai nữa, mà giờ đây cô là một phần của thế lực kia. Quang đứng lên, nhưng chân anh như không còn sức lực. Anh quay lại nhìn và nhận ra rằng ngoài những hành khách bị mê hoặc ra, giờ đây tất cả những người khác trong xe đều đã biến mất. Họ không còn ở đây. Một sự trống rỗng bao trùm xung quanh. Anh không biết mình có thể làm gì để thoát khỏi đây, nhưng điều duy nhất anh cảm nhận được là sự hiện diện của cái bóng. Nó đang tiến lại gần, và những hình dáng kỳ quái trên cơ thể nó như đang đổ dồn vào anh. Mỗi cử động của nó đều như lôi kéo anh vào thế giới u tối, nơi không có lối thoát. Quang cảm thấy bản thân như đang bị cuốn vào một vực thẳm vô tận. Những tiếng rít của gió, tiếng vỡ vụn của không gian như đang vang lên trong đầu anh. Mọi thứ xung quanh bắt đầu biến mất, những ánh đèn mờ dần và không gian trở nên tăm tối vô cùng. Cái bóng kia như đã hoàn toàn nuốt chửng chiếc xe, nuốt chửng Quang và tất cả những gì còn lại trong thế giới này. Dưới ánh đèn mờ nhạt, Quang bắt đầu nhận thức lại về mọi thứ xung quanh. Cảm giác sợ hãi đã dần nhường chỗ cho sự tỉnh táo. Anh vẫn còn trong chiếc xe khách ấy, nhưng giờ đây, không gian như được bao phủ bởi một làn sương mỏng, lạnh lẽo. Những bóng dáng người xung quanh dường như không còn rõ ràng nữa, mọi thứ trở nên mờ nhạt và có một sự yên lặng kỳ lạ bao trùm. Dù không có âm thanh, nhưng Quang lại cảm nhận được một luồng khí lạnh lẽo, như thể có ai đó đang đứng bên cạnh, quan sát anh. Anh quay lại nhìn Mai. Cô bạn gái vẫn ngồi yên lặng, đôi mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Mái tóc dài của Mai như bị gió thổi nhẹ, nhưng kỳ lạ là không có cơn gió nào cả. Ánh mắt cô thoáng như có gì đó mơ hồ, như thể đang nhìn vào một thế giới nào đó ngoài kia, một thế giới mà Quang không thể chạm tới. Mai, Quang gọi khẽ, nhưng không thấy cô trả lời. Anh thử thêm một lần nữa, nhưng cũng chỉ nhận lại một sự im lặng. Quang bắt đầu cảm thấy bất an, như thể có một sự thay đổi nào đó đang diễn ra, một sự thay đổi mà anh không thể hiểu được. Bất chợt, ánh đèn trong xe chớp tắt rồi lại sáng lên, nhưng lần này ánh sáng có vẻ yếu ớt hơn rất nhiều. Không khí dường như đặc quánh lại, và Quang nhận ra rằng xung quanh anh, mọi người đều đang chìm trong một giấc ngủ bất động, như thể không ai còn thức nữa. Những âm thanh lạ, mơ hồ bắt đầu vang lên từ trong đầu Quang. Đầu óc anh nặng trĩu, những suy nghĩ rối bời không sao tập trung được. Lạ thay, anh không hề cảm thấy mệt mỏi, mà chỉ cảm nhận sự khác lạ kỳ lạ, như thể anh đang bị kéo về một nơi rất xa. Bất chợt, Quang thấy một ánh sáng mờ ảo ở cuối xe, nơi Mai ngồi. Ánh sáng ấy không giống bất kỳ ánh sáng nào mà anh từng thấy. Nó mờ nhạt, như một vệt sáng lan tỏa trong không gian, nhưng lại mang đến một cảm giác rất kỳ lạ, như thể nó đang gọi mời anh. Quang muốn tiến lại gần, nhưng đôi chân của anh như không còn di chuyển được. Anh có cảm giác rằng ánh sáng ấy đang từ từ lôi kéo anh vào một vùng tối tăm, nơi anh không thể thoát ra. Anh nhìn quanh, nhưng tất cả mọi thứ đều mờ nhạt, không rõ ràng. Thế giới xung quanh anh dường như đang bị tan biến, và chỉ còn lại anh và ánh sáng ấy. Mọi âm thanh dần dần im bặt, và Quang chỉ còn lại những suy nghĩ lo âu trong đầu. Anh không thể hiểu nổi đây là hiện thực hay chỉ là một giấc mơ kỳ lạ. Nhưng dù thế nào, anh cũng không thể thoát khỏi cảm giác bị lôi kéo bởi ánh sáng ấy. Đột nhiên, Mai quay lại nhìn anh. Đôi mắt của cô giờ đây không còn vẻ ngây thơ, mà thay vào đó là một sự thấu hiểu sâu sắc, như thể cô đã biết tất cả những gì Quang đang cảm nhận. Quang, đừng sợ. Mai thì thầm, nhưng giọng nói của cô lại có gì đó xa vời, như thể vọng lại từ một nơi rất xa xôi. Đây là một hành trình mà chúng ta phải vượt qua. Quang đứng sững lại. Anh không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Hành trình? Họ đang ở đâu? Và tại sao Mai lại nói như vậy? Chưa kịp suy nghĩ thêm, anh cảm thấy một cơn gió lạnh vờn qua người, và khi anh nhìn lại, Mai đã biến mất. Chỉ còn lại chiếc ghế trống. Quang hoang mang, nhưng không có thời gian để tìm kiếm cô. Ánh sáng kia lại một lần nữa lóe lên, lần này rõ ràng và gần hơn, như thể nó đã gần ngay trước mắt anh. Một tiếng rì rào nhẹ nhàng vang lên trong không gian, như thể có ai đó đang thì thầm, nhưng Quang không thể nghe rõ lời nói. Anh bước về phía ánh sáng, không còn sự sợ hãi trong lòng. Thay vào đó là một cảm giác lạ lẫm, như thể anh đang được dẫn dắt đến một nơi mà anh không thể biết trước. Khi anh tiến lại gần hơn, anh nhận ra rằng ánh sáng này phát ra từ một vật thể.
Đó là một chiếc vòng cổ, lấp lánh dưới ánh sáng mờ ảo. Quang cảm thấy một sự thu hút mạnh mẽ đối với chiếc vòng. Anh không thể lý giải vì sao, nhưng trong sâu thẳm, anh cảm thấy như nó có một ý nghĩa đặc biệt. Anh nhẹ nhàng nhặt chiếc vòng lên và ngay lập tức một cảm giác ấm áp lan tỏa trong cơ thể anh. Cùng lúc đó, chiếc xe khách lại bắt đầu chuyển động và không gian xung quanh anh lại trở về như bình thường. Nhưng Quang biết rằng mọi thứ không hề giống như trước. Một điều gì đó kỳ lạ, đầy huyền bí đang diễn ra và Quang không thể lờ đi. Câu chuyện này mới chỉ bắt đầu. Cảm giác sợ hãi không còn nữa, thay vào đó là một sự tò mò không thể cưỡng lại. Anh biết rằng trong chiếc vòng cổ ấy chứa đựng một điều gì đó mà anh phải tìm hiểu, một bí mật có thể thay đổi tất cả. Dưới ánh sáng lờ mờ, Quang siết chặt chiếc vòng cổ trong tay. Cảm giác ấm áp ban nãy nhanh chóng tan biến, thay vào đó là một luồng hơi lạnh dọc sống lưng. Anh nhìn quanh, mọi thứ trên xe vẫn như cũ, nhưng có gì đó không ổn. Hành khách vẫn ngủ say, tài xế vẫn lái xe trong yên lặng. Mai không còn ngồi đó nữa. Ghế trống trơn, như thể cô chưa từng xuất hiện. Bên ngoài cửa sổ, khung cảnh vẫn trôi qua chậm rãi. Quang cố nhìn ra ngoài, nhưng sương mù dày đặc khiến anh không thể thấy rõ. Cảm giác bất an dâng lên. Anh đứng dậy, bước chậm về trước xe, cố tìm Mai. Nhưng khi vừa chạm vào một băng ghế, một bàn tay lạnh buốt bất ngờ nắm lấy cổ tay anh. Quang giật mình quay lại. Một người phụ nữ lạ mặt ngồi ở hàng ghế cuối, đôi mắt tối sâu thẳm nhìn chằm chằm vào anh. Mái tóc dài rối bời, gương mặt nhợt nhạt không chút sức sống. Anh không nên giữ nó. Giọng bà ta khàn khàn, yếu ớt. Quang thoáng rùng mình. Ý bà là gì? Bà ta không trả lời ngay, chỉ nhìn chằm chằm vào chiếc vòng trong tay Quang. Nó không thuộc về anh, trả nó lại đi. Tim Quang đập mạnh. Anh không hiểu chuyện gì đang diễn ra, nhưng rõ ràng chiếc vòng này có liên kết với những điều kỳ lạ đang xảy ra. Bà biết Mai đâu không? Cô gái đi cùng tôi ấy. Người phụ nữ im lặng một lúc rồi chậm rãi nói. Cô ấy không nên lên chuyến xe này. Câu nói ngắn ngủi nhưng khiến Quang lạnh sống lưng. Bàn tay bà ta siết chặt cổ tay anh, móng tay sắc nhọn cắm vào da thịt. Quang đau nhói vội giật tay ra khi nhìn lại, bà ta đã biến mất. Ghế trống trơn như chưa từng có ai ngồi đó. Hơi thở Quang dồn dập, cổ tay vẫn còn cảm giác tê buốt. Anh nhìn xuống chiếc vòng lần nữa. Vật này rốt cuộc là gì? Vì sao bà ta lại muốn anh trả nó lại? Một cơn gió lạnh bất ngờ lùa qua, dù cửa sổ xe đã đóng kín. Phía trước tài xế vẫn lái xe nhưng có điều gì đó không đúng. Ông ta ngồi bất động, mắt mở to nhìn thẳng về phía trước, nhưng hai tay không còn đặt trên vô lăng. Xe vẫn chạy, nhưng không ai điều khiển. Quang chợt cảm thấy sợ hãi thực sự. Anh bước tới, định gọi tài xế, nhưng đúng lúc đó, một giọng nói thì thầm bên tai anh. Đừng. Làn hơi lạnh buốt phả vào gáy khiến Quang cứng đờ. Anh quay phát lại, nhưng không thấy ai. Hơi thở rối loạn, anh nhìn quanh, cảm giác như có hàng chục ánh mắt đang dõi theo mình. Không gian trên xe chật chội, nhưng đồng thời lại vô tận. Đột nhiên, chiếc xe chấn động mạnh, như thể vừa cán qua thứ gì đó. Hành khách vẫn ngủ say, không ai phản ứng. Quang nắm chặt thành ghế để giữ thăng bằng, tim đập thình thịch. Ngoài kia, sương mù vẫn dày đặc, không thể nhìn rõ con đường phía trước. Rồi, trong lớp sương mờ ảo, Quang thấy một bóng người. Một dáng hình mảnh mai, quen thuộc. Mai. Cô đứng bên vệ đường, áo trắng bay phấp phới, mắt nhìn thẳng vào Quang. Nhưng có gì đó sai. Gương mặt cô tái nhợt, đôi mắt sâu hoắm và nụ cười không giống con người. Quang cảm giác ngực mình thắt lại. Đây không thể là Mai. Nhưng cô ấy vẫn đứng đó, đưa tay lên vẫy gọi anh. Không một âm thanh nào thoát ra, chỉ có hình ảnh câm lặng ấy giữa màn sương. Bàn tay lạnh giá lại đặt lên vai Quang. Anh giật mình, quay lại. Người phụ nữ khi nãy xuất hiện lần nữa, lần này gần hơn, gương mặt nhăn nhúm đầy lo lắng. Đừng nhìn cô ta. Không phải Mai đâu. Nhưng Quang không thể rời mắt khỏi hình ảnh bên ngoài cửa sổ. Mai vẫn đứng đó và giờ đây cô đã bước một bước về phía xe. Một bước, rồi một bước nữa. Bất giác, Quang cảm thấy hơi thở mình bị rút cạn. Cổ họng khô khốc, ngực nặng trĩu, cảm giác như có một bàn tay vô hình đang siết chặt lấy anh. Người phụ nữ ghé sát thì thầm gấp gáp. Anh phải vứt chiếc vòng đi ngay lập tức. Nhưng Quang không thể cử động. Toàn thân tê cứng. Ánh mắt Mai hay thứ gì đó mang hình dáng của Mai vẫn ghim chặt vào anh. Bóng cô ta giờ đã gần hơn, đứng ngay bên cửa kính xe. Một giọng nói vang lên trong đầu Quang, dịu dàng nhưng lạnh lẽo như hơi sương. Anh quên em rồi sao? Quang cảm thấy thế giới xung quanh dần mờ nhạt. Những âm thanh trên xe trở nên xa xăm.
Chỉ còn hình ảnh Mai và giọng nói ấy lẩn quẩn trong tâm trí. Đột nhiên, chiếc xe rẽ gấp, Quang ngã nhào xuống sàn, hơi thở dồn dập. Khi anh ngước lên nhìn lại cửa sổ, Mai đã biến mất. Bên ngoài chỉ còn màn sương trắng xóa, nuốt trọn con đường phía trước. Quang ngồi thẫn thờ dưới sàn xe, hơi thở gấp gáp, tim đập loạn nhịp. Cảnh tượng vừa rồi không thể là ảo giác. Cảm giác đôi mắt Mai vẫn đâu đó dõi theo khiến anh lạnh người. Nhưng khi nhìn quanh, mọi thứ trên xe vẫn bình thường, như thể chưa từng có gì xảy ra. Hành khách vẫn ngủ say, chỉ có tiếng động cơ đều đều vang lên. Người phụ nữ kỳ lạ khi nãy cũng biến mất. Quang cảm thấy lòng bàn tay ươn ướt, mở ra nhìn, vết bầm tím nơi cổ tay vẫn còn đó. Chiếc vòng trong tay anh lạnh ngắt, nặng trĩu như mang theo cả bóng tối. Bên ngoài cửa sổ, sương mù dày hơn, ánh đèn đường leo lét chiếu xuyên qua, tạo nên những hình thù kỳ dị trên kính xe. Con đường phía trước mờ mịt, chẳng thấy điểm dừng. Tài xế vẫn im lặng lái, gương mặt vô hồn phản chiếu qua kính chiếu hậu. Quang đứng dậy, tiến lên phía trước. Bác Tài, sắp tới đâu rồi? Giọng anh khàn đặc nhưng không có hồi đáp. Anh chạm nhẹ vào vai tài xế. Cơ thể ông ta lạnh toát, cảm giác không giống da thịt người sống. Quang rụt tay lại, lùi một bước. Đúng lúc đó, tài xế quay đầu nhìn anh. Hai hốc mắt trống rỗng, chỉ là một khoảng đen vô tận. Miệng ông ta khẽ mở, nhưng không có âm thanh nào phát ra. Quang lùi thêm một bước, tay nắm chặt thành ghế. Cổ họng khô khốc, không thể thốt nên lời. Tài xế không nhúc nhích nữa, chỉ nhìn chằm chằm vào anh. Bỗng nhiên, chiếc xe rung lắc mạnh. Một luồng hơi lạnh ùa vào, như thể cánh cửa nào đó vừa mở ra. Tiếng kim loại va vào nhau ken két, hòa cùng tiếng gió rít qua khe cửa sổ. Quang quay phát lại. Ở cuối xe, một cánh cửa xuất hiện. Không phải cửa thoát hiểm thông thường, mà là một cánh cửa gỗ cũ kỹ, trầy xước, bám đầy bụi bặm. Nó không có ở đó trước đây. Tim anh đập thình thịch, không khí trên xe thay đổi. Nặng nề, đặc quánh, như thể không còn là không gian bình thường. Tiếng gió rít mỗi lúc một lớn, cánh cửa gỗ khẽ rung lên, như có thứ gì đó đang chờ bên kia. Bỗng dưng, một giọng nói khe khẽ vang lên phía sau lưng Quang. Mở ra đi, anh đông cứng. Giọng nói ấy là của Mai, nhưng cô đã biến mất. Không thể nào. Bàn tay Quang siết chặt chiếc vòng. Nó lạnh lẽo, nhưng cũng mang lại một chút hơi ấm mong manh. Phía sau cánh cửa gỗ, có tiếng thì thầm vọng ra. Tiếng gọi mơ hồ, kéo dài, xa xăm. Quang không biết mình nên làm gì, nhưng rồi, như bị thôi thúc, anh đưa tay ra, chạm vào tay nắm cửa. Lạnh buốt. Anh hít sâu một hơi, đẩy cánh cửa. Nó mở ra mà không chút kháng cự. Bên trong là một khoảng không đen ngòm. Không có sàn, không có tường, chỉ là một màn đêm vô tận. Một cơn gió lạnh thốc ra từ bên trong, cuốn theo những tiếng thì thầm xa lạ. Rồi, giữa bóng tối, một bóng người xuất hiện, là Mai. Cô đứng đó, ánh mắt dịu dàng nhưng trống rỗng. Tóc cô bay nhẹ trong làn gió lạnh. Bộ váy trắng cô mặc đẫm nước, như thể vừa bước ra từ một cơn mưa tầm tã. Quang. Cô gọi tên anh, giọng nói nhẹ như sương khói. Anh nghẹn lại. Mai, là em thật sao? Cô không trả lời, chỉ đưa tay về phía anh. Một cái vẫy tay chậm rãi, như muốn kéo anh vào bóng tối. Quang do dự. Mọi thứ trong anh gào thét rằng có gì đó không đúng. Nhưng ánh mắt Mai quá đỗi quen thuộc, như thể chỉ cần anh bước tới, cô sẽ trở về. Bàn chân anh nhích lên một bước, nhưng ngay lúc đó, một bàn tay khác chộp lấy cánh tay anh, kéo giật về phía sau. Quang quay lại, người phụ nữ lạ mặt đang đứng sau lưng, ánh mắt sắc lạnh. Không được qua đó. Cô ta siết chặt cổ tay Quang, kéo anh lùi lại. Nhưng Mai vẫn đứng đó, gương mặt dần thay đổi. Đôi mắt cô tối sầm, làn da trở nên nhợt nhạt, như thể bị bóng tối nuốt chửng. Miệng cô hé ra, rộng hơn mức bình thường, và từ trong cổ họng, một giọng nói ghê rợn cất lên. Ở lại với em. Một bàn tay khác thò ra từ màn đêm, nắm lấy cánh cửa, kéo nó sập lại. Quang ngã nhào ra sàn xe, cánh cửa gỗ biến mất, như thể chưa từng tồn tại. Anh thở dốc, người ướt đẫm mồ hôi. Tim đập điên cuồng, mắt vẫn còn hoa lên vì sợ hãi. Người phụ nữ lạ mặt ngồi đối diện anh, đôi mắt vẫn không rời khỏi chiếc vòng trong tay anh. Cậu đã suýt bị kéo đi rồi đấy. Giọng cô ta trầm đục như một lời cảnh báo. Quang nhìn xuống chiếc vòng. Nó không còn lạnh nữa mà trở nên ấm áp kỳ lạ. Một thứ gì đó bên trong nó đang dao động. Người phụ nữ hạ giọng. Mai đã mất từ lâu rồi. Người cậu thấy không phải cô ấy. Quang nghẹn lại. Anh muốn phản bác, nhưng sâu thẳm trong lòng, anh biết điều đó có thể là sự thật. Chuyến xe vẫn tiếp tục lăn bánh, nhưng Quang biết anh đã chạm vào một thứ không nên chạm tới. Quang ngồi bệt xuống sàn xe, hơi thở gấp gáp.
Cảm giác bàn tay Mai vẫn còn vương trên da thịt, nhưng cô đã biến mất sau cánh cửa gỗ kia. Người phụ nữ lạ mặt nhìn anh, ánh mắt sắc lạnh. Cậu nghĩ mình vừa gặp Mai sao? Giọng cô ta trầm đục, không chút cảm xúc. Quang im lặng. Anh không muốn tin, nhưng hình ảnh Mai vẫn hiện hiện rõ ràng. Mái tóc ướt sũng, ánh mắt u buồn, giọng nói thì thầm trong bóng tối. Người phụ nữ nhích lại gần hơn, giọng nhỏ lại. Cậu không hiểu đâu, một khi đã nhìn thấy chúng sẽ không buông thà. Quang nuốt khan. Chúng. Cô ta không trả lời ngay. Chiếc xe lắc nhẹ, ngoài cửa kính, sương mù vẫn dày đặc. Đèn đường nhập nhòe, bóng những ngôi mộ ven đường chập chờn như đang di chuyển. Cuối cùng, cô ta lên tiếng. Linh hồn vất vưởng, những kẻ không thể siêu thoát, họ luôn tìm cách kéo người sống vào thế giới của mình. Quang rùng mình, hơi lạnh bủa vây. Người phụ nữ nhìn anh chằm chằm. Cậu có biết Mai chết thế nào không? Anh giật bắn. Tại sao cô ta lại biết? Cô ta cười nhạt, như thể đọc được suy nghĩ của anh. Bởi vì tôi cũng từng mất một người và tôi hiểu những gì đang bám theo cậu. Quang nắm chặt tay, móng tay bấm sâu vào da. Những ký ức cũ ập về. Đêm mưa hôm ấy, chiếc xe lật nhào, tiếng la hét vang lên trong bóng tối. Khi anh tỉnh dậy, Mai đã không còn thở nữa. Một cơn gió lạnh rít qua khe cửa. Người phụ nữ nghiêng đầu, giọng đanh lại. Cậu phải cắt đứt nó, nếu không chúng sẽ kéo cậu đi theo. Quang cắn chặt răng. Cắt đứt? Cô ta chỉ vào chiếc vòng trong tay anh. Thứ này là liên kết cuối cùng. Nó giữ cậu và cô ấy lại với nhau. Nhưng nếu cậu cứ níu lấy nó, thì không sớm thì muộn, cậu cũng sẽ sang bên kia. Quang nhìn xuống chiếc vòng. Vật nhỏ bé này từng là kỷ vật của Mai. Nó chứa ký ức, tình yêu và cả nỗi đau của anh. Buông bỏ nó, nghĩa là chấp nhận rằng Mai đã đi thật rồi. Bên ngoài tiếng gió ngày càng lớn. Bóng những ngôi mộ lướt qua cửa kính như thể có thứ gì đó đang theo dõi họ. Người phụ nữ nghiêm giọng. Cậu không còn nhiều thời gian đâu. Quang nhắm mắt. Hình ảnh Mai hiện lên rõ ràng hơn bao giờ hết. Nếu anh giữ chiếc vòng, anh có thể tiếp tục thấy cô. Nhưng đó có thực sự là Mai không? Hay chỉ là một thứ gì đó đang mượn hình hài của cô để dụ anh? Bất chợt, không gian trên xe trở nên nặng nề. Một hơi lạnh phả vào sau gáy. Quang đông cứng. Chậm rãi, anh quay đầu lại. Trên tấm kính cửa sổ bên cạnh một bóng người phản chiếu mờ ảo. Mái tóc dài, khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt tối sầm. Mai, cô ở ngay đó, bàn tay cô chạm nhẹ vào kính, như muốn xuyên qua, như muốn kéo anh theo. Quang, giọng cô khe khẽ vang lên như tiếng gió thoảng. Anh nghẹn lại, bên cạnh người phụ nữ thì thầm. Ném nó đi. Bàn tay Quang run rẩy, hơi thở anh trở nên khó nhọc. Một phần trong anh không muốn, nhưng đôi mắt Mai không còn như trước nữa. Nó trống rỗng, lạnh lẽo, không còn hơi ấm của con người. Một giọng nói vang lên trong tâm trí anh. Đây không phải là Mai. Cơn gió bên ngoài bất chợt rít lên dữ dội. Chiếc xe rung lắc mạnh. Bóng Mai trên kính mờ dần, nhưng bàn tay cô vươn dài như cố nắm lấy anh. Quang siết chặt chiếc vòng lần cuối, rồi anh ném nó ra ngoài cửa sổ. Tiếng kim loại chạm vào mặt đường vang lên chói tai. Ngay lập tức, một tiếng thét rợn người vang lên. Chiếc xe chao đảo, bóng Mai trên kính méo mó, rồi tan biến thành làn khói đen hòa vào màn đêm. Cơn gió ngừng bặt, không gian trở lại tĩnh lặng. Quang thở dốc, cả người run rẩy. Người phụ nữ nhìn anh, gật đầu chậm rãi. Cậu đã làm đúng. Chiếc xe tiếp tục lăn bánh. Không còn sương mù dày đặc, không còn bóng những ngôi mộ chập chờn. Quang tựa đầu vào ghế, nhắm mắt lại. Lần đầu tiên sau nhiều năm anh cảm thấy nhẹ nhõm. Mai đã thực sự đi rồi, và lần này cô sẽ không quay lại nữa.